còn chả để lại vết gì luôn chứ. Hai người đều xuống cho chị để không có gì mọi người tập trung của chị. Các này vứt hết đi nhá. Chị quay về bằng mạng chị. Chưa ăn cơm ở cơ quan luôn à? Để giúp em tí nào, em làm lúc một tí thì của em làm sao? Đây, cho vào cái vùng này này. Đây nhá, nhìn này, dặn dần dần đây này, ăn xe gì đấy, vết kim nhỏ nhỏ đây. Thế chưa? Thế một tí nữa sạch đi. Xong về dây bụng của chị nhá. Lại đóng được kim cho chị. Kim Huế, Kim Huế, mắt tim. Hôm qua tiêm cầm đã tím chưa hả Kim Huế? Filler cầm nha Huế nhá. Em quay về em rồi chị yêu. Mặt em rồi. Filler cầm nha Huế nhá thì sẽ tím mất 2-3 hôm nhá. Filler cầm tím là chuyện bình thường nhá. Hello chị Bùi Lan Khuê. Chào. Hello chị Trương Thị Xuân Thanh. Hello chị Hà, lâu quá rồi em không gặp. Hello bạn Vũ Huyền Nga. Phương pháp giảm mỡ này là một phương pháp hiện đại nhé. Là một phương pháp hiện đại mà không cần nghỉ dưỡng nhá. Không cần nghỉ dưỡng. Đây là cái thuốc mà nhà mình làm cho khách hàng. Đó. Nó được công bố của bệnh viện Hàn Quốc rất là uy tín, chất lượng. Đó. Cho nên là cái này nó còn có tác dụng giảm mỡ máu này, giảm đường máu và mỡ nội tạng ấy, nó rất là an toàn và hiệu quả. Hello Kim Huế. Kim Huế hôm qua vừa filler cầm. Em filler cầm thì nó sẽ tím mất 2-3 hôm. Và trong lúc đấy thì em ngậm alpha nhá. Thường bởi vì của em lại filler 2cc cùng một lúc cho nên là nó sẽ tím lâu hơn người bình thường một tí. Và phần da, phần cằm của em nó không có da mấy. Làm thì sau một tuần của em nó sẽ tự nhiên, mềm, tự nhiên, đẹp như người bình thường luôn. Đó.
Hello chị Bùi Lan Khuê nha. Hello Nguyễn Thị Thu Cúc. Đó. Phương pháp này là một phương pháp mà hiện đại mà không cần phải nghỉ dưỡng nhá. Không cần. Hôm qua bạn Bùi Lan Khuê có filler cầm nhà mình nữa. Ngoài ra ấy, thì ở phần mặt của mình này, mặt của trên mặt mình này, mình cũng đã filler cầm này và tiêm gọn góc hàm. Cái góc hàm của mình nó có cái cơ hàm nhai nó rất là to và vạnh. Đây mình đã tiêm gọn góc hàm để cho mặt mình nó nhẹ nhàng thanh thoát hơn. Cái phương pháp này là phương pháp làm đẹp mà không phẫu thuật nhá. Đấy. Mọi người có thắc mắc gì hoặc cần tư vấn thêm thì cứ inbox cho mình. Hoặc là các bạn chủ spa muốn trao đổi nghề nghiệp thì cứ inbox chúng ta cùng trao đổi nghề nghiệp nhé. Và cùng chia sẻ kinh nghiệm nhé. Mình sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm công thức cho các bạn nào đam mê và có cái niềm đam mê và có cái chung một sứ mệnh là chăm sóc khách hàng, làm khách hàng càng ngày càng xinh đẹp và hạnh phúc hơn. Hello Phạm Hiền, hello Trương Long Vũ nha. Mọi người mà thỉnh thoảng xem livestream thì share livestream này cho mình nhé. Share livestream về trang cá nhân và các hội nhóm. Thỉnh thoảng là mình có chương trình tri ân khách hàng, quà tặng là các cái dòng mỹ phẩm của hãng. Thì mọi người share livestream thì mình sẽ có chương trình tặng quà cho mọi người nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Chúc mọi người một ngày cuối tuần vui vẻ, làm việc hiệu quả nha.